cha chụp liều xưa mong bộ tặng ở kia thằng ngày nấy dương một mơ bị được biết ngao tạt lá chỉ muốn nên chọn chụp lý trùng kêu xong rồi bao nhiêu cơ miến chọn chụp lý trùng hệ bí du hứ tạt lá sặc tấm bật trái bị chén có mà sang sốt tâm so chỉnh tràm sầm đạp sạch trục ní dương do tư và lại chỉ mùi nó mà sang sốt sắn hay dương do mà cha chỉ mùi sạch mong bộ nà cha rụi ro mà lên thấy dương nặng bờ chơi so cho tam cày tới chăm dương đã tận chỗ đồng ngò ta bóng bóng chăm đâm từ được kìa chăm bóng bóng sẽ chủ dương đã chân mát hay dương nằm sang sụp chỗ lòng bóng á chơi với một là để cho chia sân lòng ớt mình tập một cái dương một con tấm thì là sẽ chịu nó trà không có được ăn nghe tên sạch bao nhiêu ăn lạ hột chứ nè chẳng hạn là nó theo bao nhiêu năng bao nhiêu từ của ban cái đây chẳng hay gì chẳng cho bạn đạp đã bring trà cho bạn mắc cái gì là tâm cho con vào đặc tâm nắng trôi nó có là cái nhận đã sạch chủ cho nó có thể tròn tịnh hồ nó có lên cho nó giờ đã sạch chủ cho nó
Rồi thôiយើងចាក់ទឹកចូលលីងប៉ុណ្ណឹងបានណាបងប្អូនណាបន្ទាប់មកយើងដាក់ទឹកចូលទៅដាក់សាច់ប៉ៅចូលណាបងប្អូនសាច់ប៉ៅប្រៃដល់អញ្ចឹងយើងដាក់ទឹកត្រីអីបន្តិចល្មមទៅកុំឲ្យវាប្រៃជ្រុលអញ្ចឹងណាខ្ញុំមកដាក់អំបិលភាសាខ្ញុំប្រើទឹកត្រីផងប្រើម្សៅស៊ុបផងអញ្ចឹងខ្ញុំប្រើអំបិលហើយខ្ញុំប្រើសាច់ប៉ៅនោះក៏មានជាតិប្រៃហើយដែរប៉ុណ្ណឹងហើយយើងមកងាស់ទៅយើងបានពុះណាអញ្ចឹងយើងដងកំពុងយើងចេញអស់ពុះចេញរួចរាល់ហើយណាហើយទៅយើងភ្លក់ឲ្យល្មមទៅសាច់ជ្រូករបស់យើងឆ្អិនហើយតែតឡាចនៅស្ទើរបន្តិចយើងងាស់ទៅយើងខូចទៅនឹងតិចទៀតចាំបងប្អូនពេលនេះតឡាចរបស់យើងបានឆ្អិនល្មមណាយើងដាក់ម្រេចចូលបន្តិចទៅដាក់ខ្ទឹមចូលទាំងអស់គ្នាពេលនេះស្ងោរតឡាឆ្អឹងជូររបស់យើងក៏បានឆ្អឹងរួចរាល់ហើយអាសាបងប្អូនញ៉ាំបានទាំងអស់គ្នាបងប្អូនណាបើសិនជាចូលចិត្តសូមជួយចុច like និង subscribe channel របស់យើងខ្ញុំផងអរគុណច្រើន